Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Lý Lâm sau khi liên kết một phần sức mạnh của mình với Độc Cô Bại Thiên thì ông đã đánh thắng được Lăng Nguyên Soái. Điều ấy khiến Độc Cô Bại Thiên còn phải thất kinh và hắn đã hỏi lão tổ tông mới có thể biết được chính mình đã cứu Lý Lâm một mạng. Giữa hai người đã có một sợi dây ràng buộc với nhau. Trước sức mạnh ấy của Độc Cô Bại Thiên, mọi người đều tỏ ra kinh ngạc, đặc biệt là người của Vũ Ẩn Phong lập tức muốn tiêu diệt hắn, nhưng Lăng Phi liền bảo sẽ có người khác ra tay hộ. Lúc này, ở sân có lão già đi ra muốn chiến đấu với Độc Cô Bại Thiên, ông ta chính là đạo sư Lạc Thiên Cung mà hắn đã gặp lần trước. Độc Cô Bại Thiên cảm thấy rất khó chịu, giống như có một bàn tay đang nắm chặt lấy nội tâm của mình. Hóa ra là lão đầu Lạc Thiên Cung đang nắm chặt vai anh ta rồi lên tiếng, tiểu tử, đã lâu không gặp. Thấy thế, Độc Cô Bại Thiên liền nhận ra ông ta ở trên thuyền đêm hôm đó, hắn cũng có chút lo lắng vì sức mạnh của ông ta không phải dạng tầm thường. Ở bên ngoài, Minh Nguyệt đang đi thăm dò tình hình thì bỗng nghe được âm thanh mấy người bàn tán rằng, nghe nói có một thanh niên tên là Độc Cô Bại Thiên, hắn đến từ Trường Sinh Quốc, không biết có năng lực gì cao siêu mà dám đắc tội với lão đạo sĩ ở Lạc Thiên Cung. Lần này Độc Cô Bại Thiên còn tự nhảy vào hang cọp, chắc đang chuẩn bị cho trận chiến sinh tử với lão ta rồi, sợ có khi không đánh lại được còn bị mất mạng ấy chứ. Nghe được những lời này, Minh Nguyệt vừa thất kinh vừa lo lắng, nàng liền tìm đến Lý Quốc để trợ giúp Độc Cô Bại Thiên ngay lập tức. Lúc này ở Đế Quốc là âm thanh từ Độc Cô Bại Thiên vang lên, qua lần trước thì ông vẫn chưa phục sức mạnh của ta hay sao, hay vẫn muốn thử một trường nữa. Nghe được lời này, ông ta vô cùng tức giận, lên tiếng, sao nhà ngươi dám? Được lắm, lần này ta sẽ cho ngươi một bài học, tiểu tử không biết phép tắc, xem những tuyệt chiêu độc đáo của ta đây. Lời nói vừa dứt, thân hình ông ta bay lên không và thi triển ra một cỗ năng lượng tạo thành một khối băng đá, trực tiếp phi thẳng về hướng Độc Cô Bại Thiên. Nhưng ai ngờ được Minh Nguyệt lại xuất hiện đúng lúc này, nàng đã chạy ra với câu nói, Bại Thiên ca ca, cẩn thận, và dùng sức mạnh của mình để đỡ đòn tấn công ấy. Cô liên tục tạo ra những cỗ chân khí màu hồng cuồn cuộn để chống lại. Nhưng lão đạo sư kia thì tốc độ vô cùng kinh khủng, ông càng cho ra những đòn công kích mạnh hơn. Lập tức có một tiếng chấn động lớn tạo ra khiến mọi người kinh ngạc, quay ra đã thấy Minh Nguyệt không chống lại được nữa và bị thương dưới tay ông ta. Thấy tình thế này, Độc Cô Bại Thiên nổi giận điên cuồng, từ trước đến giờ điều mà hắn không chịu được là khi ai đó động vào những người thân của hắn khiến họ phải bỏ mạng. Trong khoảnh khắc ấy, Độc Cô Bại Thiên vô cùng tức giận và bắt đầu vận hành nội công, anh ta hét lớn, sao có thể làm tổn thương cô ấy. Lời nói vừa dứt, một lần nữa Độc Cô Bại Thiên lại xá thân thành ma, tỏa ra một cỗ khí tức màu đen của ma ám kinh khủng, nó tràn ngập xung quanh khiến mọi người hoảng sợ. Sau đó, hắn ta lập tức lao thẳng tới lão đạo Lạc Thiên Cung, ông ta thấy thế cũng đỡ lại bằng cả tính mạng mình. Nhưng chỉ một lúc sau, đương nhiên Độc Cô Bại Thiên đã nhanh chóng kết thúc cuộc chiến bằng với sức mạnh kinh khủng ấy và khiến cho lão ta không đỡ lại được nữa. Đến đây là hết tập 11 Bất Tử Bất Diệt. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.